Chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay mình xin chia sẻ với các bạn bí quyết nấu phở bò truyền thống nhân ngày phở Việt Nam 12 tháng 12 nhằm tôn vinh phở Việt, món ăn được xem như tinh hoa của ẩm thực Việt. Điều đặc biệt là lần này chúng ta sẽ sử dụng một nguyên liệu hoàn toàn tự nhiên, rất tốt cho sức khỏe để tạo ra độ ngọt cho nước dùng mà không cần dùng đến bột ngọt. Phở bò với hương thơm đặc trưng của thịt bò hòa quyện cùng nước dùng thanh ngọt, sợi phở mềm dai cực kỳ hấp dẫn vị giác. Món phở lại càng ý nghĩa hơn với những người xa quê như mình. Giữa ngày đông lạnh, được xì sụp tô phở nóng hổi là do chính tay mình nấu thì còn gì bằng. Mình sẽ cùng các bạn thực hiện từng bước theo cách rõ ràng, cô động nhất để hoàn thiện món phở ngon tuyệt, niềm tự hào của ẩm thực Việt Nam. Đầu tiên mình sơ chế các nguyên liệu này nha các bạn. Hành tím thì mình dùng 40g, cắt lát to như vậy. Gừng thì mình dùng 30g, cắt lát ra luôn để chút nữa mình trụng xương nha. Mình dùng vài đầu hành lá, cắt khúc dài dài như thế này để làm hành trần. Còn phần lá hành và ngò rí thì mình cắt nhỏ ra ha, để làm rau nêm. Hành tây thì mình dùng một củ nhỏ khoảng 35g, cắt mỏng như vậy ha. Cho vào ngâm trong nước đá để hành bớt đi mùi hăng và giòn hơn đó các bạn. Cắt thêm chanh nữa cho giống như ngoài hàng nè. Ớt thì các bạn xắt khoanh để lát nữa mình ăn kèm nha. Hành tây để hầm xương thì mình dùng 2 củ khoảng 400g. Gói vào trong giấy bạc. 80g gừng này thì mình cũng gói vào giấy bạc luôn. Hành tím cũng vậy luôn ha các bạn. Đem tất cả đi nướng trong nồi chiên không dầu, nhiệt độ 375 độ F trong 12 phút. Các bạn có thể nướng trên bếp ga hay là bếp than tùy thích nha. Để có được nồi phở ngon thì ở đây mình dùng xương ống bò nha các bạn. Xương ống sẽ giúp cho nước lèo của chúng ta trong thơm hơn và ngọt hơn. Mình dùng thêm 1,2 kg thịt bắp bò. Các bạn có thể thêm gân bò, gầu bò, nạm bò tùy thích nha. Toàn bộ phần xương và thịt này mình đã rửa sạch rồi nha các bạn. Phần xương ống thì các bạn ngâm với 2 lít nước, pha vào thêm 2 muỗng canh muối cùng với 2 muỗng canh giấm. Ngâm xương này trong 2 tiếng nha. Mình ngâm xương lâu giúp loại bỏ chất bẩn và máu ứ ở trong tủy đó. Nước lèo của chúng ta sẽ trong và thơm hơn nha. Sau đó thì mình rửa lại nhiều lần với nước cho thật là sạch ha. Còn phần bắp bò này thì các bạn rửa với hỗn hợp muối, rượu và gừng giã nhuyễn. Rồi các bạn rửa lại cho sạch là được nha. Tiếp theo thì mình sơ chế một lần nữa ha. Cho vào nồi 2 lít nước. Cho hành tím và gừng vào. Cho vào nửa muỗng canh muối và 2 muỗng canh giấm. Kế đến thì mình cho bắp bò vào. Trụng trong 2 phút nha. Xong rồi vớt bắp bò ra. Mình tiếp tục cho xương vào. Mình trụng xương kỹ một chút nha các bạn. Trụng khoảng 5 phút ha. Rồi bây giờ mình vớt ra luôn nè. Và đem toàn bộ xương và thịt này đi rửa lại thiệt là sạch rồi mới hầm nha các bạn. Sau khi rửa xong thì chúng ta cho xương vào nồi để tiến hành hầm xương. Để rút ngắn thời gian hầm xương, bạn nào có nồi áp suất điện thì nhớ sử dụng nha. Cách hầm này thì mình đã có video hướng dẫn, các bạn xem link bên dưới phần mô tả nha. Tuy nhiên hôm nay mình sẽ hầm xương theo cách truyền thống để những bạn nào không có nồi áp suất mình vẫn có thể nấu được phở ngon nha các bạn. Cho vào nồi 4 lít nước nè. Cho vào 1/3 muỗng canh muối khoảng 6g và 2/3 muỗng canh đường phèn khoảng 10g. Lúc này thì mình mở lửa lớn cho nước sôi mạnh lên ha. Nhớ hớt bọt nha các bạn. Xong rồi các bạn giảm lửa dưới mức trung bình ha. Trên mặt nước nó vẫn còn sôi lăn tăn nhẹ như thế này là được nè. Lưu ý là trong thời gian hầm xương lâu, các bạn nhớ thăm chừng và hớt bọt để nước lèo của chúng ta không bị đục nha.
Tiếp theo thì mình dùng một cái nồi khác luộc phần bắp bò ha. Cho bắp bò vào nồi và mình cho vào 1,5 lít nước, 1/3 muỗng canh muối và nửa muỗng canh đường phèn. Cho gừng nướng và hành tím nướng vào đây cho thơm nè. Chờ sôi thì mình hớt bọt và hạ lửa dưới mức trung bình để luộc nha. Cứ sau mỗi 15 phút thì các bạn nhớ trở thịt để thịt được chín đều cũng như là không bị xích đáy nồi ha. Trong lúc chờ nồi hầm xương và nồi luộc bắp bò thì mình sơ chế những phần còn lại. Đây là hương liệu thơm bắt buộc phải có trong một nồi phở. Các hương liệu này mình sử dụng một lượng cũng vừa đủ thôi nha. Nếu quá nhiều sẽ gắt mùi không ngon nha các bạn. Cho hương liệu vào chảo rang với lửa nhỏ nè. Những hương liệu nào lớn thì mình cho vào trước, rang khoảng 1 phút. Sau đó thì mình tiếp tục cho những hương liệu nhỏ vào sau, rang thêm 1 phút nữa. Khi nghe mùi thơm là được ha các bạn. Mình cho ra đây. Sau đó các bạn cho vào lưới lọc hoặc là túi vải. Cột lại như vậy để lát nữa mình sử dụng nha. Hôm nay thì mình sử dụng một nguyên liệu đặc biệt để tạo độ ngọt là sá sùng khô để nấu phở. Sản phẩm đóng bịch chân không này của thương hiệu sá sùng USA và cung cấp sá sùng chất lượng tại Mỹ mà mình tin dùng. Công ty này ship hàng trên toàn thế giới và hiện tại đang có chương trình ship hàng miễn phí cho khách hàng tại Mỹ. Các bạn có thể tham khảo tại địa chỉ mình ghi ở trên màn hình nha. Sá sùng là một loại hải sản quý hiếm, có hàm lượng dinh dưỡng rất cao, tốt cho sức khỏe. Có thể nói sá sùng khô là một loại bột ngọt tự nhiên đó các bạn. Nó giúp cho nước lèo của chúng ta có vị ngọt thanh, thơm ngon hoàn hảo mà không cần dùng đến bột ngọt. Đây cũng là bí quyết của các nhà hàng phở nổi tiếng đó các bạn. Sá sùng này đã được làm sạch, sấy khô, màu nó hơi vàng như thế này nè. Nó có mùi thơm thoang thoảng giống như là cá khô nhưng rất là nhẹ. Khi nấu gần như là không có mùi. Để nấu một nồi phở 4 lít nước lèo thì mình dùng ở đây là 20g sá sùng. Loại mình dùng này tương đương khoảng 40 con đó các bạn. Bây giờ mình cho sá sùng vào nước, rửa sơ lại cho nó sạch cát nha. Sau đó thì mình vớt sá sùng ra, để ra rổ cho ráo nước. Mình rang lên cho thơm rồi mới nấu nha. Cho sá sùng vào chảo nè, rang trên lửa nhỏ vừa. Cẩn thận một chút vì sá sùng khô nó mỏng á, nên rất là dễ cháy nha các bạn. Rang đến khi nào các bạn thấy nó vàng sậm như vậy thì chúng ta tắt bếp ha. Mình cho hết vào trong cái lưới lọc này cho gọn nè. Mình đã hầm được 2 tiếng rồi các bạn. Những cái ván mỡ và tủy á, nó nổi lên thì các bạn có thể vớt bỏ bớt nếu không thích quá béo nha. Bây giờ thì mình cho sá sùng vào nồi nè. Gài dây lên thành để lát nữa mình dễ lấy ra ha. Hành tây và gừng nướng lúc nãy đó, mình cho vào nồi luôn ha. Châm thêm nước sôi vào để bù lại lượng nước đã bốc hơi nha các bạn. Và mình tiếp tục hầm với lửa nhỏ vừa, cho nước sôi riu riu như vậy ha. Nồi luộc bắp bò cũng đã được 2 tiếng rồi. Mình dùng đũa xăm thử. Thịt mềm rồi các bạn. Mình vớt ra luôn nè. Nước luộc bắp bò này các bạn có thể lược lại, cho vô nồi nước lèo nếu thích. Nhưng theo kinh nghiệm riêng, mình thấy nước luộc bắp bò thường có màu hơi nâu, sẽ làm cho nồi phở của chúng ta bị sậm mất ngon nha. Mình tận dụng để nấu canh nha các bạn. Túi hương liệu lúc nãy đó, mình cho vô nước sôi ngâm trong 15 phút. Bước này để cho hương liệu ra bớt mùi, không bị gắt. Hương liệu phở phải thoang thoảng như vậy mới đúng điệu nha. Đồng thời ra bớt màu nâu đó. Việc này cũng giúp cho nước lèo phở của chúng ta được trong hơn nha. Châm thêm nước sôi vào để bù lại lượng nước đã bốc hơi nha các bạn. Và cho túi hương liệu thơm vào sau cùng. Mình để lửa riu riu thêm 30 phút nữa cho túi hương nó ra chất thơm nha. Sau hơn 6 tiếng hầm xương thì mình vớt tất cả ra. Sá sùng cùng xương bò, hành tây. Đối với xương ống thì hầm theo cách truyền thống, thời gian hầm ít nhất là từ 6 đến 8 tiếng, nhiều hơn là từ 10 đến 12 tiếng nha. Hầm càng lâu thì nước lèo càng ngọt nha các bạn. Và mình dùng vật lưới vớt sạch cho nước lèo được trong nha. Các bạn có thể lược lại nước lèo qua rây cũng được. Bây giờ mình châm nước sôi vào cho đủ 4 lít nước lèo như là lúc ban đầu ha. Nước lèo phở phải trong như vậy mới đạt nè. Bước cuối cùng thì mình tiến hành nêm gia vị luôn nè.
Cho vào tô 1 muỗng canh muối 18g. Mình dùng muối hạt nha. Nếu bạn dùng muối khác thì có thể gia giảm lượng muối, vì muối có độ mặn khác nhau đó các bạn. 48g bột nêm, khoảng 3 muỗng canh. Bột nêm cũng vậy ha các bạn. Độ mặn cũng khác nhau nên các bạn nhớ gia giảm nha. 45g đường phèn, tương đương khoảng 2 muỗng canh rưỡi. Đặc biệt mình không dùng bột ngọt nha các bạn. Và cho một ít nước lèo vô, khuấy đều, rồi mình nêm vào. Sau đó khuấy đều cho gia vị tan hết, rồi chúng ta thử lại nha. Theo mình là rất vừa và ngon. Tuy nhiên các bạn có thể điều chỉnh cho phù hợp với khẩu vị gia đình ha. Trong khi chờ bắp bò nguội thì mình cắt trước phần thịt để làm thịt tái. Các bạn nên chọn thịt phi lê sẽ mềm ngon hơn. Mình cắt theo xớ ngang ha, giúp thịt không bị dai nè. Các bạn cố gắng xắt càng mỏng càng tốt nha, khi tái mới ngon nha. Tiếp theo thì mình xắt bắp bò luôn nè. Xắt miếng to nhìn cho hấp dẫn ha các bạn. Cắt dày cỡ 3-4 ly là vừa. Thịt bắp mềm, có xen kẽ gân, ăn giòn giòn ngon lắm các bạn. Mọi thứ đã chuẩn bị xong, mình quay lại nồi nước hầm xương. Xong rồi mình vớt túi hương ra. Mình hoàn thành tô phở nữa là xong nè. Tráng tô vài lần qua nước sôi cho nóng nè. Cho một ít bánh phở vào nước sôi. Mình dùng bánh phở tươi nha các bạn. Trộn qua trộn lại 2 lần. Rồi mình xóc cho ráo nước. Cho ra tô luôn. Xếp lên mặt thịt bắp bò nè. Thịt bò tươi. Rắc hành ngò vào nè. Nhiều nhiều cho ngon nha. Cho thêm mấy khoanh hành tây vào nữa. Chan nước lèo đang sôi lên mặt tô, cho thịt nó chín tái. Nước lèo thiệt phỉ mới ngon nha. Mùi thơm hấp dẫn quá luôn các bạn ơi. Nhớ cho thêm đầu hành trần, thêm vài khoanh ớt nữa, rắc thêm chút tiêu nữa cho dậy mùi nè. Mùi phở thơm khó cưỡng luôn, nghe là đói bụng liền luôn các bạn. Nước lèo trong, thơm dịu nhẹ hương phở đặc trưng. Vị ngọt ngào tinh túy từ nước hầm xương hòa cùng vị ngọt thanh thơm ngon từ sá sùng. Không cần nêm bột ngọt mà độ ngọt phải nói là tuyệt hảo luôn đó các bạn. Bắp bò vừa mềm vừa giòn, vô cùng hấp dẫn. Thịt tái vừa chín tới, giữ được độ ngọt và độ mềm vốn có. Khi ăn có thể chấm thêm một ít tương nữa nha. Bánh phở phải mềm nhưng còn độ dai không quá mềm mới ngon. Khi ăn thêm một chút tương đen, tương ớt, nặn thêm chút chanh nữa. Không thể thiếu mùi của vài lá rau húng quế, ngò gai nữa, ăn kèm mới chuẩn nha. Phở ăn phải thiệt nóng mới đúng điệu và mới cảm nhận được hết vị ngon của phở nha các bạn. Ăn nóng vừa húp vừa hít hà mới đã nha. Tất cả hương vị kích thích vị giác, khứu giác cùng hòa quyện tạo ra hương phở Việt Nam đặc trưng. Món ăn tuyệt hảo không thể lẫn vào đâu. Chúc các bạn thành công và ngon miệng với phở truyền thống nha, niềm tự hào của ẩm thực Việt. Nếu thích cách mình làm, nhớ chia sẻ cho bạn bè cùng xem, đăng ký kênh và nhấn vào biểu tượng cái chuông để xem nhiều video nấu ăn mới của mình. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabinhdương.com để xem các công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong những video lần sau nha.